dân đầu vươn lên rừng xây đất nước Việt Nam. Chúng tôi ngân hàng cổ phần thương mại ECB Nghệ An mới năm thành lập, sánh bước đi lên hội nhập toàn cầu. Vâng nơi bác Hồ dạy, ta vượt mọi gian nan, không luyện chi thêm bên con, góp phần dựng xây quê hương giàu đẹp với niềm tin tinh thần. Ngân hàng Việt Nam luôn phấn đấu vươn lên. Cùng hòa nhịp với bạn bè mọi miền quê, góp phần xây dựng trên khắp miền quê, chăm sóc khách hàng nâng niu cuộc sống để người dân ngày càng no ấm, phát triển đi lên đất nước mạnh. Xây dựng quê hương đất nước thanh bình.